Trong cái bình này nó luôn luôn có một cái lượng nước, mà chỉ khi nào các bạn bơm nước vào bằng đường này, tức là có nước vào thì mới lấy được nước ra. Chào tất cả các bạn nha. Thì trên cái bình nóng lạnh nó có một cái bộ phận mà các bạn cũng ít để ý đến, đó chính là cái van một chiều như thế này. Thế thì cái van một chiều này thì cái chức năng của nó là gì, thì và cái cách nó lắp cũng như là vị trí nó lắp ở đâu. Đó, thì đầu tiên nhá, thì cái van một chiều này tính năng của nó là để cho nước chỉ đi vào một chiều thôi. Đó, tức là nó chỉ đi vào được mà không đi ra được, thì đó là cái người ta gọi là van một chiều. Và cái vị trí lắp của nó thì nó lắp ở cái đường vào của bình nóng lạnh các bạn nhé. Chắc chắn là lắp ở đường vào, tức là cái đường lạnh ấy. Còn đây là cái đường ra. Thế thì tại sao nó lại lắp ở cái đường vào như này? Là bởi vì cái bình nóng lạnh này thì nó có hai cái đường. Cái đường ra này các bạn nhé, thì cái vòi của nó này, là cái vòi bên trong của nó này nhá, là nó cao đến tận trên đáy này. Vì vậy ấy, thì ngay cả khi mà cái đường vào nó hết nước thì cái đường ra này, tức là nó không có nước ra thôi. Tuy nhiên trong cái bình này thì lúc nào nó cũng đầy nước đến đây, bởi vì cái vòi này là vòi cao, vòi ra các bạn nhé. Đó là cái vòi nó không cho phép cái nước trong bình này cạn vòi ra. Tuy nhiên ấy, thì cái đầu vào này thì cái đường ống nó lại ở bên dưới các bạn nhé. Tức là cái đường ống ở trong này, trong cái bình này, cái đoạn ở trong này, nó lại ở dưới đáy bình. Chính vì vậy mà khi mà các bạn không lắp cái van một chiều này mà cái đường vào này nó hết nước, nó bị rút hết cái hệ thống nước này xuống, và chúng ta lại mở một cái vòi ở phía đằng kia. Đó, khi các bạn mở một cái vòi như vậy thì nó sẽ rút hết cái nước ở trong bình này ra. Đấy, nó làm cho cái bình khô và cái dây may so này nó không ngập nước, và nó có thể dẫn đến là cháy dây may so đó. Chính vì vậy cái van một chiều này nó không cho phép cái nước rút ra khỏi bình khi mà cái hệ thống nó bị mất nước. Đó, và nó chặn lại, nó không cho nước đi ngược ra. Cho nên là trong cái bình này nó luôn luôn có một cái lượng nước, mà chỉ khi nào các bạn bơm nước vào bằng đường này, tức là có nước vào thì mới lấy được nước ra. Còn lại thì lúc nào nó cũng lưu trữ một cái lượng nước là gần đầy bình các bạn nhé. Thế thì khi mà tháo hay là thay cái bình nóng lạnh, đúng không ạ, thì trong này nó luôn luôn là có nước rồi. Thế thì bê cái này xuống nó sẽ rất là lạnh, đúng không? Cho nên là ở cái van một chiều này người ta mới có một cái núm ở bên ngoài như thế này, cái đoạn ở bên ngoài như này, để khi mà khi mà các bạn muốn thay cái bình nóng lạnh này, đó, thì các bạn tháo ở đây ra nhé. Tháo ở đây ra thì cái phần nước nó vẫn còn ở trong bình này, nó chỉ ra hết ở cái vòi này thôi. Thì khi đó các bạn sẽ phải tháo cái con ốc này ra nhé. Bạn nào với nhau đó, các bạn tháo con ốc này ra này, thì đây nó sẽ có một con ốc đó. Bạn tháo cái này ra hoặc bạn gạt cái này ra thì nước nó sẽ chảy theo cái đường như này, nó sẽ chảy ra cái đường nhỏ nhỏ này. Đấy, khi mà nó chảy hết ra rồi thì trong cái bình nóng lạnh này nó rất là nhẹ, thì các bạn tháo ra phát là được luôn. Đó, thì đó là cái tính năng tác dụng cũng như là cái cách lắp của cái van một chiều ở trong các cái bình nóng lạnh. Thế thì khi mà cái van một chiều này nó hỏng thì các bạn nên thay nó, và khi lắp là các bạn nên lắp cái bình nóng lạnh kèm theo cái van một chiều này. Bởi vì khi mà không có cái van một chiều này mà mất nước thì cái bình này nó rất ít các loại bình nó có cái cảm biến mất nước nhé, mà chủ yếu là nó đo nhiệt độ ở trên cái sensor đấy thôi. Và khi mất nước mà cái bình nó cứ đun khô ấy, là nó dẫn đến là cháy luôn cái dây may so ở trong đó. Thì cái van một chiều này nó cũng tương đối là quan trọng các bạn nhé.
thì các bạn lắp không nên là quên nó đấy, mà phải lắp cái van một chiều này vào đó. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video nhé.